làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Hôm nay ngày Chủ nhật mà hôm nay Tân rất là mệt luôn. Mệt theo cái kiểu mà buồn ngủ á. Tân ngủ quá trời luôn, thì Tân cố gắng kể câu chuyện này để mà upload kịp cho các bạn. Các bạn thông cảm cho Tân nha. Câu chuyện ngày hôm nay là một cái chị này ở bên Mỹ, mà chị kể về cái người em trai của mình. Thì hôm qua là em trai kể về chị, thì hôm nay là chị kể về em trai. Thì chị nói á, từ nhỏ em trai của chị sinh ra đó, mặt mũi rất là đẹp, ba mẹ nó rất là cưng. Thì ba mẹ nói á, là nó thừa hưởng những cái gì mà sót lại cái đẹp trên mặt của ba mẹ, để mà có ra nó. Thì ba mẹ chị nhìn cũng bình thường, chứ không đến nỗi mà xuất sắc, nhưng mà sinh nó ra đó thì mặt rất là tây, rất là đẹp. Nhưng mà riêng chị đó thì lại giống như là ba mẹ, thì có những cái nét cũng bình thường, nó không có đẹp lắm. Thì chị tự nhận là như vậy. Thì từ nhỏ mọi cái gì tốt nhất là ba mẹ chị đều dành cho thằng em trai hết. Và cái gì thằng em trai nói cũng là đúng. Từ nhỏ là cưng đến mức độ vậy, tại vì nó giống như một thiên thần vậy đó. Không, mà con trai trong nhà mà rất là thích. Mà đặc biệt á, là con út. Thì gia đình mới lo lắng cho người con trai rất là nhiều. Nhưng riêng chị thì chị không có buồn, chị không có tủi thân, vì chị rất là mừng và thương em mình. Nhưng mà do mà cưng chiều quá, cho nên là từ nhỏ nó đòi cái gì phải có cái đó, và nó muốn cái gì là phải lo cái đó cho nó. Thì có cái này là chị không thích thôi. Thì cái người chị này đó học rất là giỏi, lớn lên được học bổng, và mới xin ba mẹ rằng là cho qua Mỹ để mà du học, nếu có cơ hội tìm cách ở lại định cư. Thì cái người chị này mới đi qua Mỹ, thì người em á, ở lại Việt Nam. Thì gia đình không phải là gia đình khó khăn, gia đình rất là giàu có. Cho nên là cái cậu này á, lớn lên á, là được thừa hưởng thêm, vừa đẹp trai, vừa có tiền, vừa giàu có. Nhưng mà càng lớn thì càng không có tâm. Làm bất cứ cái vấn đề gì á, thì làm một nửa rồi bỏ. Và thường xuyên ăn bám vào gia đình, chứ không biết làm công việc nào hết. Ví dụ như ba mẹ kêu ra chợ để thâu tiền những cái phần hàng mà ba mẹ đã giao, thì đối với cái cậu đó, như vậy là quá dữ rồi. Còn thời gian còn lại á, là cậu này chạy theo những thứ vui, những thứ ăn chơi sa đọa, cũng đi tập thể dục thể thao cho đẹp, là để mà cua gái, để mà dụ dỗ con gái người ta. Nhưng mà dụ dỗ không có bình thường. Dụ dỗ không phải là cua rồi thôi, không có. Dụ là dụ con gái người ta cố gắng đi làm để mà người ta mua đồ hiệu cho, mua tiền, đưa tiền cho, đưa đồ hiệu, mua vàng vòng đồ cho. Mặc dù gia đình mình rất là giàu, mà khi những cô gái đó vừa tình vừa tiền, mà lừa xong hết rồi mà người ta không có còn khả năng người ta mua đồ cho nữa, thì bắt đầu chia tay. Cho nên là cậu này làm cho không biết bao nhiêu người đau khổ. Từ khi cậu này biết nhận thức về cái chuyện mà của cải hoặc là chuyện tình cảm, là cậu lừa không biết bao nhiêu người. Tại vì cậu biết rất là rõ là mình đẹp trai, mà con nhà giàu thì rất nhiều người muốn nhảy vào. Và năm mà cậu học lớp 12 á, thì cậu mới yêu một cô gái. Mà cái cô gái này thì cũng là tiểu thư Đài Cát, nhưng mà người rất là thông minh. Quen cậu được một thời gian á, thì cái cô này mới nhận ra rằng là cậu này là một cái người không có phải là người tốt. Cho nên là cái cô này cậu bỏ. Thì cái đó là cái nghiệp đầu tiên mà cậu phải trả. Tại vì với cô gái này cậu yêu thiệt, và cậu muốn lấy cô này làm vợ. Nhưng mà thời điểm đó còn quá trẻ, ba mẹ thường xuyên cản. Thì cậu đã từng đập nhà đập cửa, làm đủ thứ để lấy cô này. Nhưng mà cuối cùng thì cổ đi lấy người khác. Thì chính vì vậy đó mà cậu này đau khổ rất là nhiều, và gọi tâm sự với chị bên Mỹ. Thì người chị này tâm sự đó, người chị này mới nói á, là chị nói cho em nghe, ở trên đời này đó, ông trời cho em được cái nhan sắc, cho em được cái của cải của gia đình,
thì em phải sống làm sao cho nó đàng hoàng. Biết là đàn ông á là mê cái đẹp, nhưng mà đôi khi phải biết dừng lại. Những cái người mà không giống em, những cái cô gái ngoài kia thương em, đi làm rất là cực khổ để có được đồng tiền. Còn em thì không. Em bắt người ta cung phụng vật chất, tình cảm. Rồi khi mà người ta không làm được nữa, em bỏ, em chia tay. Thì như vậy đó, em sẽ phải trả nghiệp trong tương lai rất là nặng. Cho nên qua cái chuyện này em nên quay đầu hối cải. Thì cái người này không có nghe, cái bạn này không hề nghe. Khi mà nghe chị mình nói điều đó, bạn này cúp máy. Bạn này muốn nghe những cái lời khuyên đẹp, những cái lời mà nói xấu, nói tác tệ về cái người bên kia, chứ không muốn người ta nói mình, vì không bao giờ cảm thấy mình là người sai. Thì cái loại người này rất là nhiều mấy bạn. Thì cứ trải qua cuộc sống như vậy đó, khi mà người này hết buồn cái chuyện tình thật sự đó, thì người này lại ác hơn, dữ dội hơn, vì nghĩ rằng con gái trên đời này không ai trung thực. Nhưng chính ra người này mới là người không trung thực. Bắt đầu dụ dỗ nhiều người hơn, và bắt đầu bức người ta cung phụng nhiều hơn, để mà có được vật chất, có được những cái thú vui của riêng mình. Thì một ngày tự nhiên thôi, không hiểu lý do tại sao, thì cái cậu này đi về nhà. Thì khi mà về nhà thì cậu này thấy có tiếng lục ở dưới bếp, mà không hiểu là ai lục, làm gì dưới bếp. Thì khi cậu này đi xuống đó, thì nhìn thấy có một đứa bé nó đang ăn đồ ăn ở trên cái thềm bếp. Thì cậu này mới lấy đồ chọi. Thì khi mà chọi, cậu này hét lên. Chọi thì nhìn lại thì cậu bé này không còn nữa, nó biến mất. Và cái người trong câu chuyện này, người em của chị này đó, bắt đầu hoang mang và gọi điện cho ba mẹ mình. Mới nói rằng là ở nhà có một cái thằng nào đó, nó ở trong bếp này kia. Thì ba mẹ mới chạy về, coi trên camera thì không có ai hết. Thì cái người em của cái chị này cũng bình thường thôi, là mới đi lên lầu. Khi lên lầu nằm á, thì mới suy nghĩ rằng là không lẽ mình nhìn thấy ma. Mà cái cậu này thì rất là sợ ma. Không lẽ mình nhìn thấy ma trong nhà của mình, mà nhà mình nào giờ ở đâu có ai đâu mà thì có đứa bé. Thì lúc này các bạn, cái người mà chị đó nghe ba mẹ kể về cái chuyện đó, thì mới gọi điện từ bên Mỹ về. Cái người chị kể câu chuyện cho mình đó, mới nói với ba mẹ rằng là mời thầy thử coi làm sao, chứ nhà mình nào giờ không có chuyện gì, nhưng mà mời thầy có điềm gì không. Thì ba mẹ của chị này đồng ý. Nhưng mà cái cậu em đó khi nghe thì không đồng ý, mới nói rằng có gì đâu mời. Ba mẹ đừng có nghe bả nói bậy tầm bạ, nhà mình chỉ cái con quán gà thôi chứ có gì đâu. Thì ba mẹ mới nói rằng hình như có thiệt. Tại vì cái phần cơm cũng như là phần đồ ăn mẹ chừa lại trên bếp á, nó bị hư, mà giống như là bị ma ăn vậy đó, mà nó có sự xê xích. Cho nên là ba mẹ muốn mời thầy thử coi sao. Thì cái cậu này cản liên tục, cản hoài. Thì bạn biết rồi, con cưng mà, thì ba mẹ phải chiều theo. Thì mọi chuyện nó chỉ xảy ra dõn dẹn trong một buổi chiều thôi. Thì tối hôm đó, khi mà cậu này ngủ, thì bắt đầu cậu này nhìn thấy đứa bé đó ở kế bên trong cái phòng của mình. Và cái đứa bé nó đang ngồi trên cái bàn máy vi tính đó, và nó ngồi nó cười. Nó cười khúc khích, nó cười hoài à. Thì cậu mới sợ quá, cậu la, cậu hét lên một lần nữa. Thì gia đình mới chạy qua hỏi cái gì. Nhưng mà vì cái cậu em này nè, cậu sợ là tiết lộ cho ba mẹ biết là trong phòng có ma. Thì cậu mới nói rằng là đâu có gì đâu, con nằm mơ thôi. Tại hồi chiều ba mẹ nói nhiều quá, tối con ác mộng. Thì cậu mới thay đồ, đánh răng súc miệng, rồi cậu đi chơi đêm, đi vô bar club. Thì cái cuộc sống cậu từ lúc đó đó là cậu cứ kiếm cớ để mà cậu đi qua nhà người tình này, đi qua nhà người tình kia, đi qua nhà bạn này, đi qua nhà bạn kia để tá túc cho đỡ qua ngày. Thì cái sự việc nó xảy ra được 2 tuần. Thì cái người chị kể câu chuyện cho mình mới về là để làm đám cưới với là một cái anh người Mỹ ở bên đó. Thì khi mới dẫn về đó, thì các bạn biết rồi, người Mỹ đó là người ta rất là xởi lởi, người ta rất là hòa đồng, và đặc biệt là người ta rất thích tắm nắng khi mà đi biển. Cái nắng ở Đông Nam Á đối với người ta là chuyện bình thường. Thì anh này khi mà về đó, cái sở thích ảnh là người y chang vậy. Nhưng mà khi vô nhà này ở được á,
1-2 ngày đó, thì cái anh chồng của cái chị này á tự nhiên cảm thấy sợ và nói rằng trong căn nhà này có cái gì đó kỳ lắm. Nó có một âm thanh gì đó rất âm trì địa ngục mà nó cứ ở trong lỗ tai của ảnh, và dường như nó làm cho ảnh muốn như bị tâm thần luôn á. Đêm ảnh không ngủ được. Và mấy ngày sau đi chụp đám cưới thì cái người chồng của chị này á tự nhiên sợ ánh nắng giống như ma cà rồng ấy. Bước ra ánh nắng là khóc la quằn quại, là phải đẩy vô lại trong chỗ mát. Thì chị chưa bao giờ thấy cái người yêu của mình, cái người chồng sắp cưới mình là trong tình trạng như vậy. Thì chị mới chuyển từ chụp ở ngoại cảnh vô trong studio. Thì vô chụp thì bình thường, sau đó là làm cái lễ cưới nhỏ ở đây, rồi mới đem chồng đi cùng chồng về lại bên Mỹ. Trước khi về chị mới nói rằng với ba mẹ mình là ba mẹ nên kêu một người thầy chủ trì nào đó vô trong nhà mình thử coi có chuyện gì không, chứ chồng con nào giờ không có như vậy. Nhưng mà từ khi về nhà này thấy kỳ lắm. Mà sao thằng em á nó không dám về nhà nó ở, mà nó cứ đi qua nhà bạn bè hoài mấy tuần nay rồi. Thì mẹ coi thử coi sao, tiền bạc không thành vấn đề, cứ kêu thầy về thử coi như thế nào. Thì qua cái sự việc đó thì hai ông bà mới gọi cái thằng em về. Thì mới nói rằng là thôi bây giờ tình cảnh con thấy rồi đó, trong nhà này càng ngày càng kỳ. Mà những cái người thợ công nhân ở trong nhà này, tại cái nhà này có công nhân làm nữa các bạn. Cái nhà này hình như là làm hàng hay làm việc cái món hàng gì đó mà mang bỏ xỉ ngoài chợ đó. Thì cái sân thượng á là cái nơi mà để những máy móc cho công nhân làm vào buổi sáng, và buổi chiều là họ nghỉ. Thì vào buổi sáng á, nói ở trên sân thượng nhưng mà không phải là nắng chiếu vô. Trên sân thượng là có máy vòm và nhà kính mít thì cái máy để ngoài nắng mưa nó hư. Thì theo lời chị này tả là vậy. Tân nghĩ là chắc làm về đồ da hay làm dễ gì đó. Thì những người thợ ở đây á, người ta cũng không ít lần nghe tiếng cười như vậy vào buổi sáng. Có nghĩa là cái đứa bé này nó phá hết tất cả người trong nhà, chỉ trừ hai ông bà, ba mẹ của chị này nó không phá thôi. Còn tất cả những người thợ thuyền, công nhân hay là chồng của chị này, hay là người em và chị này thì nó cũng không phá. Nó chỉ phá đúng những người còn lại và cái thằng em thôi. Thì lúc này á là mới kêu thôi cho mẹ kêu thầy tới đi. Mẹ kêu thầy tới, thứ nhất là mẹ cúng cho chuyện làm ăn hay là cúng sao, đâu có chuyện gì đâu mà con sợ. Thì thằng em cũng nguôi ngoai các bạn. Tại 2 tuần 3 tuần ở ngoài đường cũng phải nhớ căn phòng của mình chứ. Tự nhiên có nhà không ở, đi ra đường ở cũng chật vật nhiều cái lắm. Thì mới kêu thầy tới. Thì khi kêu thầy đó, thầy mới hỏi rằng là ở trong nhà này có một cái dông con nít. Thì tại sao gia đình không biết? Thì gia đình nói sao biết được, đâu có thờ nhà, đâu có ai có con nít chết đâu mà biết. Thì người mẹ với ông bố nói hay là trước đây mua căn nhà này thì có chuyện gì không, chứ còn tôi sống ở nhà này là hơn 30 mấy năm rồi, chưa bao giờ có cái dông con nít nào hết. Thì lúc này các bạn, lúc này á người thầy mới nói là cái dông con nít này là dòng họ trong cái gia đình của mấy người, mà tôi nghĩ là do cái cậu này tạo ra nè. Thì mới hỏi cái cậu này rằng đó là trước đây á cậu quen người yêu đó, thì cái người cuối cùng mà cậu yêu mà người ta bỏ đi đó, có bao nhiêu người ở trong cái nhà này. Thì ba mẹ của cái người em mới nói là ở trong nhà này chỉ có đúng một con nhỏ là yêu nhau một thời gian rất là dài, nhưng mà sau đó chia tay, nhỏ đi rồi lấy chồng rồi. Nhà này không có cho thằng này dẫn vô bất cứ một người con gái nào. Muốn quen, muốn yêu người nào không chính thức thì ở ngoài cửa đó hết, ra đường mà quen. Còn ở trong nhà đúng một người duy nhất thôi. Thì ông chủ trì mới hỏi rằng là cái ngày mà cái cô đó bỏ đi, hay là những cái ngày gần lúc đó, có ngày nào mà mặt cổ tái nhợt, sốt, bệnh, hay là cổ đi toilet lâu hơn bình thường mà cậu không có để ý hay không? Thì cái cậu này ngồi suy nghĩ mấy bạn, ngồi suy nghĩ. Thì nhớ có một cái ngày là cái cô này đi qua, rồi sau đó là cô này đòi đi về liền, chỉ sau 2-3 tiếng. Tại hai người này đâu có việc đâu làm, ở nhau là ở đến tối. Còn nếu mà ở đâu có tiệc tùng thì chở nhau đi. Nhưng mà chỉ duy nhất lần đó là cổ qua nhà bên này cô ở, là khoảng 2-3 tiếng cô đòi về. Thì cậu này hỏi mới nói là mẹ gọi về gấp.
Thì khi mà trên xe trở về đó thì cổ cũng không nói tiếng nào mà cổ rất là mệt. Và cổ có dừng ở nhà thuốc tây để mua thuốc giảm đau. Thì qua cái sự việc đó thầy mới nói rằng là có thể cô này cổ đẻ con non và quăng luôn cái xác con nó trong toilet và gặt xuống dưới cái hầm. Cho nên gia đình đào lên coi thử coi phải không, hoặc là tìm cách hút ra, hay là gọi cho cảnh sát để mà người ta giải quyết. Thì khi mà gia đình quyết định các bạn là âm thầm chứ không có gọi cảnh sát. Tại vì hai người này tính ra cái tuổi đời á, cái lúc đó nó vẫn còn nhỏ, chứ không có phải là người mà đủ cái trưởng thành để mà suy nghĩ được chín chắn. Mà riêng cái cậu em này không biết riêng cái cậu em này không biết. Thì khi mà kêu người xử lý thì ở dưới đó không có bất cứ một cái gì hết. Thì thời gian đã trôi qua quá lâu rồi. Và một cái xác thai nhi nhỏ xíu đó thì nó sẽ bị phân hủy rất là lẹ ở trong cái môi trường mà không sạch sẽ. Cho nên rằng cái linh hồn này nó rất là dữ. Nó đi theo nó trả thù cái người mà tạo ra nó mà không nuôi dưỡng nó. Nhưng nó lại không đi theo người mẹ mà lại đi theo người ba là em của chị này. Thì sau đó người thầy đã làm một cái lễ. Thì người thầy mới nói là làm cái lễ đặt tên cho nó. Nhưng mà phải đem nó về chùa, chứ không thể nó để ở đây được. Thì bình thường có thể để nó ở trong nhà, ở gần ba hoặc là ông bà để cúng. Nhưng mà vì không tìm được xác, cho nên nó lúc nào cũng sẽ đau đớn. Lúc nào mà ở trong cái môi trường hôi thối, nó đau đớn, nó hận thù hết. Thì phải để nó trong chùa để mà giải bớt. Thì cầu mong cho nó siêu thoát. Hoặc là làm một cái củ sen để mà thế hồn nó qua bên đó, coi như cái xác kia là không còn liên quan nữa. Làm cái củ sen thế hồn nó qua, nhưng vẫn để nó ở trong chùa, chứ không có để nó ở nhà. Tại vì cái thằng em của chị này á, cũng là người vô trách nhiệm mấy bạn. Thì khi mà người thầy làm hết những cái lễ đó thì người thầy mới đi về chùa và mọi thứ bình yên. Trong nhà này không xảy ra chuyện gì nữa. Nhưng mà ba mẹ của chị đó vì cảm thấy quá xui, cho nên mới quyết định là bán cái căn nhà này, đi mua một căn nhà khác. Và qua căn nhà khác đó đó thì cái cậu này á lại một lần nữa gặp một cái linh hồn em bé ở trong nhà. Thì lần này đó cũng mời thầy tới, mới hỏi thầy rằng là cái linh hồn cũ ở trong chùa như thế nào mà nó thoát ra được, mà nó đi vô trong nhà mới. Thì thầy mới nói là không linh hồn nào thoát ra được hết, nó vẫn đang tu ở trong chùa. Còn cái linh hồn mới này á cũng là con cháu của ông bà mà do thằng này tạo ra tiếp. Lại một người nữa sanh non trong nhà của ông này mà lại gặt toilet cho cái thai đó rớt xuống. Thì lần này là bằng mọi giá phải tìm. Tại vì có lẽ là mới, cho nên là bằng mọi giá phải tìm. Thì khi mà tìm á thì may quá là tìm thấy cái xác. Nhưng mà có báo với lại cảnh sát. Thì người ta tới và người ta làm cái thủ tục để phạt các bạn. Ta gọi là tẩu tán thi thể, xử lý thi thể mà không đúng cách đó. Thì cái người đó bị phạt rất là nặng. Và cái người mà con của bà này á, thì lại không chịu trách nhiệm, để cho cái cô gái đó bị phạt một mình. Và nói rằng là tôi đâu có biết, nó xử lý như thế nào tôi đâu có biết. Thì cái sự việc đó xảy ra trước mặt cái người thầy chủ trì. Thì thầy có nói á, rằng là nếu như con vẫn sống như vậy đó thì cái nghiệp quả con phải trả rất là nặng. Tại vì người gây ra là con không là người, tuy con không có liên quan gì đến cái chuyện mà cái cô này cô bỏ xác con của con, nhưng mà con là người gây ra. Và con làm cho cô này không có lòng tin thì cổ mới như vậy. Khi cổ bị sảy và cổ không có biết, con có một phần trách nhiệm, tuy không phải về pháp luật nhưng mà về lương tâm, về tâm linh thì con phải trả rất là nặng. Thì đến bây giờ cái cậu này đó càng ngày là càng xuống về nhan sắc mà xuống luôn về tinh thần. Làm cái gì hư cái đó, xin vô công ty nào là đều gặp ma hết. Không phải là ma con nít, mà hễ đi vô công ty nào là gặp ma ở công ty đó. Hoặc là không làm được, bị đuổi việc, và cuộc đời đi xuống hẳn luôn. Thì chị mới kể cái câu chuyện này cho Tân, mà chị hỏi Tân một ý kiến là có nên bảo lãnh người em này qua bên Mỹ hay không. Thì Tân nói rằng là chuyện này chuyện gia đình của chị, thì Tân không dám xía vô. Như một người có tính cách như người em này đó
mà không thay đổi thì có bảo lãnh đi đâu thì cũng gây ra chuyện. Thôi thì để đâu thì để lại nguyên ở đó, để cho người em này trả nghiệp. Chứ còn cứu được người em này hay không chưa đến phiên chị lên tiếng, mà phải là do người em này tự hiểu, tự quay đầu và tự chấp nhận với cái nghiệp của mình thì mới giải thoát được. Thì qua câu chuyện ngày hôm nay, các bạn thấy như thế nào về người em trong câu chuyện? Và các bạn thấy như thế nào về câu hỏi của người chị thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye và chúc sức khỏe các bạn trong những ngày ở nhà này. Cố gắng vượt qua nha các bạn. Và hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai. Bye bye.